Đây là Gayron Type R, hoặc là bạn đọc Type R cũng được. Gayron Type R là một con suất với sức bán thường xuyên lọt top 3 những con suất bán chạy trong năm 2025. Nó có bot và top đều làm từ PA66, stem được làm từ POM. Hành trình 3mm với khớp sớm và mang cảm giác tròn sớm ngay từ khi mình bấm xuống. Tuy nhiên là như anh em đã biết, Gayron là một trong những hãng overloop cho con suất của mình. Nên là thành ra nó dễ làm cho con suất có cảm giác bị chèm nhẹp khi mà anh em gõ xuống. Mình đã clean cái lớp pre-loop này đi và kết quả mang lại là rất khả quan. Nó cho cái cảm giác khất cục hơn khi mà anh em gõ xuống, âm thanh cũng nổ hơn. Và sau đây là sound test của em nó. Cảm ơn em đã xem hết video này. Mình là Bai và hay vọc này vọc kia. Đừng quên subscribe mình anh em nhé.